Rồi đây là cách chữa ho hiệu quả luôn nha. Trái khóm mình gọt vỏ xong là mình sẽ cắt cùi ra như thế này, bỏ cùi riêng đó, rồi mình sẽ thái nhỏ như thế này, cắt nhỏ ra. Sau đó mình sẽ để đường cát vô, đường cát đó, mình để đường cát mình rắc đều, mình sẽ trộn, rồi mình trộn đều trong khoảng nửa tiếng cho nó thấm. Trộn sao thấy ngọt là được rồi, ngọt ngọt là được rồi. Rồi mình sẽ ăn đi tới đi lui, nghe là để trong nhà, như là mình ăn suốt luôn. Một ngày mình ăn nhiều lần, trộn đều lên như thế này, ăn nhiều lần cho nó diệt khuẩn đường cổ họng là nó sẽ hết ho.